biểu ý là chúng ta phải cố gắng trở thành cường quốc Việt, và biết đâu khi thì tôi nói rằng là thêm một cái ca nữa là không sợ đấy thì chúng ta không bị xỉ ép, nhưng mà có người thì nói rằng là mong rằng là sẽ chia sẻ đấy tất cả những cái ý tưởng ở đây nó sẽ rất nhiều. Tí nữa rồi giáo sư đến nghệ sĩ thì hát thì sẽ hát biết là mọi người thích, có thể hát thơ có thể là một cái mời nghệ sĩ hạt ngọn khói trầm thơm trước nhan quốc tổ, bốn vị tổ tông lạnh ngài tam bái cung thỉnh quốc hồn, tụng bài kinh nguyện quốc đạo cội nguồn, đại hòa dân tộc tâm thành cháu con. Quê hương vốn trọng sông núi càng thiêng, tháng 3 giỗ tổ nước non mới bền. Lạy ngài trăm bái hương thỉnh dâng lên, dòng thiêng đất tổ dựng nên, đại hòa dân tộc phất lên phú cường. Con đường quốc đạo thân thương, con dân đất Việt kiên cường quyết theo. Chọn một tình yêu trong tim, chọn một tình yêu trở thành kinh nguyện, sớm chiều Việt Nam hoa đất tổ dục lên ngàn, dòng thiên dậy khí non vàng giấc mơ trở thành hiện thực bây giờ. Dấu son thế kỷ thơm tho đời đời là chân lý của giọng nói, triệu dương bừng lửa mặt trời lạc ngã long. Trái tim quốc tổ báo dung, mở đàng quốc đảo nghĩa chung làm đầu, đại hòa kế sách nghìn thâu, hương hoa nước Việt dày sâu ân tình. Thờ quốc tổ từ thời Minh, giận quân xâm lược lòng thành quyết theo, khói hương sớm tối phụng triều, dẫu thân nô lệ vẫn nhiều công ơn. Trống đồng tiếng vọng lên non, hồn thiêng quốc tổ trường tồn chưa siêu. Thời gian dâu bể đã nhiều mấy nghìn năm mãi, con yêu giống dòng cháu con cháu lạc hồng. Về nương bóng cá tổ tông cội nguồn, đại hòa gốc ngọn tình thương ơi đại hòa gốc ngọn tình thương đẹp tươi quốc đạo, con đường mùa xuân nhớ từ thuở lạc long quân ơi nhớ từ thuở lạc long quân dòng tiên trăm trưng thuở nào gian truân tình đồng bọc nghĩa đồng bào, ai nào xuống biển ai nào lên non biển đông dắt diêu cháu con ơi.
một phương vẫy vùng. Vua Hùng dạy cháu con cùng dựng làng dựng nước, nghề nông làm đâu, gia đình huyết mạch tình sâu gia đình huyết mạch tình sâu, công cha nghĩa mẹ phải mau đền bồi, anh em giọt máu chia đôi. Này anh em giọt máu chia đôi, khắp trong bờ cõi non đoài xứ Đông. Khai sơn phá thạch đã từng, lạc dân lạc tướng cũng hừng máu tim. Lạc hầu văn hóa xây nền, tìm trong nguồn gốc tự nhiên đất trời. Hiền gái trai mà mong muối cũng nên vợ chồng. Có chim chắc bản hiền, chứ gái trai mong muối cũng nên vợ